này nó giống đạ tẻ khác gì đâu. Trong Cát Tiên. Không bằng Cát Tiên đi. Đấy, qua con sông đẹp quá mà không kịp mình quay. Bangkok. Đây là có đường cao tốc đẹp quá. Đen đen này đường lớn rồi. Đường lớn. Đây là có con sông nó chảy vòng vòng đẹp. Đường bay trên con sông. Với dây an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Một lần nữa quý khách lưu ý không sử dụng điện thoại di động cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Khi mở ngăn hành lý, quý khách lưu ý tránh làm rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh Hàng không SkyTeam, cơ trưởng Santiago, tiếp viên trưởng Ngọc Mai và phi hành đoàn xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam và ước mong sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Bây giờ là mới hết vùng tài đấy. Ladies and gentlemen, welcome to Suvarnabhumi International Airport, Bangkok, Thailand. It's now 5 to 10 a.m. The outside temperature is 30 degrees Celsius. Please remain seated your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Once again, may we remind you that for safety reasons, the use of mobile phones is forbidden until disembarkation. When opening the overhead lockers, please take care to ensure the contents do not fall out. We hope you have enjoyed your flight with us. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Santiago, Purser Ngọc Mai, and all crew members would like to say goodbye to you. We look forward to meeting you again soon. Thank you and goodbye. Thank you and goodbye. Nhà kiểu Thái. Data là bằng gì đấy? Hả? Data là bằng gì? Dữ liệu. Data dữ liệu. Bỏ đấy. Sân bay lớn, sân bay quốc tế lớn nhất thế giới. Đâu là gì là gì? Sao kia nó là cái này cũng là một trong những cái lớn. Nhưng thằng này thì cũng là lớn rồi, sân bay quốc tế lớn nhất Thái Lan. Nóng hồi xưa nó thua Sài Gòn đấy, trước là thua, trước 7 năm nó thua Sài Gòn. Thì trước 75 là Sài Gòn là còn nó phía đông mà. Nó phía đông. Này sau này nó đầu tư lớn. Mình sẽ năm mai mình sẽ bắt vượt qua nó ngay. Thì nó thằng này nó bất ổn chính trị. Nhưng mà cứ biểu tình mạnh đi. Này cái khả luôn mà chưa đã sau mình luôn.